Mời các bạn nghe ông già lãng tử, ca sĩ internet, ca bài ca giọng cổ, lá rụng giữa dòng. Gió bên sông lạnh lá vàng nhẹ bay rơi tá tơi, khỏi găng lưng trời hiu quạnh cuộc đời. Hoàng hôn lấn phất giữa mênh mông, có ai hiểu được nỗi niềm cô liêu nơi bến sông. Kiếp người lòng đâm thương phận má hồng, khắc sâu tâm sự gửi lòng vẫn dương bao nhớ thương. Nghe tiếng em rao tôi chợt quay lưng nhìn vào trong quán nhỏ. Tôi hỏi cô em năm nay bao nhiêu tuổi mà nắng hoàng hôn làm đôi má em hằng. Đã có nỗi chưa ai còn dò gió loan phòng. Cô không đáp chỉ cúi đầu lặng lẽ đôi tay gầy sờ soạn thúng sâu quyến. Trời ơi, thì ra cô bán hàng đây là một cô gái tật nguyền. Cảnh vật bây giờ là một bức màn đêm, bởi đôi mắt nhung đen đã không còn ánh sáng. Tôi lặng lẽ quay đi mà lòng cảm thương vô hạn, và thâm tâm cũng hối hận vô cùng. Mỗi bước chân đi chịu nặng u phiền, quanh lại sau lưng thấy cô vẫn ngồi đó dưới trận mưa chiều, ướt đẫm thúng sâu riêng. Lòng ngắm ngùi một thương cảm truyền miên, tôi nghe trên phe mắt bẩm cay cay dòng lệ nóng. Rồi đây khi đêm xuống phố phường vắng lặng, cô gái tật nguyền không biết sẽ về đâu. Nhìn dòng sông yêu ắt bóng ai xa mờ, dòng hò chơi vơi ơi theo mây trời. Biết người năm xưa ở nơi phương nào, nghe niềm riêng truyền miên thương nhớ. Bao tháng ngày qua đời bôn ba, duyên sứ thân ta khắc phải lòng theo tiếng nhạc lời ca. Trở lại quê xưa trong một buổi chiều mưa, tôi lang thang một mình trên phố nhỏ. Tôi lặng lẽ nhìn theo những cánh bèo xuôi ngược và lên đến trên mặt nước sông đầy. Trót ngại mười năm mới trở lại nơi này, hè phố năm xưa bên gấp chợ chiều, vắng khách sóng vỗ bập bền lặng lẽ bến đò xưa. Kỷ niệm năm nào như hiện đến trong mơ, bóng người con gái mù là ngồi trước quán chợ vắng người thưa. Mây trời bán lãng nhớ thương ai, trong giây phút ngậm ngùi khói sương chiều phủ kín mặt trường giang. Đàn hải điểu chập chờn trong lượn sóng, cô gái mù là của đôi má thắm giờ. Chẳng thấy ngồi bên góc chợ một chiều mưa, mấy hàng dương lá ngọn gió đâm đưa dài con đò nhỏ đang nhẹ nhàng lướt sóng. Cô gái ban sầu quyến giờ đây sao vắng bóng, chỉ thấy khối hoàng hôn tan mạng bên sông bùa
ngồi một mình trên ghế đá công viên, tôi nghe tâm trí chập chờn hình bóng cô. Trên sông lắc phắc mưa chiều, mây nước tiêu điều hiu quạnh lá vàng rơi.